Xin chào các bạn. Kể từ khi đắc cử Tổng thống Nga vào năm 2000, Vladimir Putin đã trở thành một trong những con người quyền lực nhất thế giới, nhưng đồng thời ông cũng là mục tiêu của hàng loạt ý đồ ám sát, từ những vụ đánh bom liều chết, bắn tỉa đến các kế hoạch tinh vi do lực lượng đối lập hoặc là phần tử cực đoan thực hiện. Tuy nhiên, điều đáng chú ý là chưa một âm mưu nào thành công và thậm chí nhiều vụ việc còn bị triệt phá từ giai đoạn chuẩn bị trước khi thủ phạm có cơ hội tiếp cận vị Tổng thống Nga. Vậy tại sao tất cả mọi âm mưu ám sát ông Putin đều thất bại? Trong video hôm nay, các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu về chủ đề này nha. Những lần Putin bị ám sát. Trong hơn 2 thập kỷ cầm quyền, Vladimir Putin đã nhiều lần trở thành mục tiêu của các âm mưu ám sát, trải dài từ đầu những năm 2000 cho đến khi Nga tiến hành cuộc chiến tại Ukraine. Thế nhưng ông vẫn sống sót và mọi ý đồ đều gặp phải thất bại, trong đó có một số vụ việc nổi bật. Vào ngày 24 tháng 2 năm 2000, chỉ vài tuần trước cuộc bầu cử tổng thống đầu tiên mà Vladimir Putin tham gia với tư cách ứng viên, thì tang lễ của Anatoly Sobchak đã diễn ra. Người này là cựu thị trưởng của Saint Petersburg và cũng là người thầy chính trị thân thiết của Putin. Sự kiện đã thu hút đông đảo quan chức cấp cao và công chúng, khiến cho công tác bảo vệ trở nên cực kỳ phức tạp. Theo nguồn tin từ phương Tây, Tổng cục An ninh Liên bang Nga, viết tắt là FSB, đã nhận cảnh báo về khả năng xảy ra âm mưu ám sát bằng súng bắn tỉa hoặc là thiết bị nổ, lợi dụng lúc đám đông hỗn loạn tại tang lễ. Dù thông tin cụ thể chưa bao giờ được chính thức xác nhận, nhưng một số nhân chứng khẳng định lực lượng an ninh đã phát hiện và vô hiệu hóa mối đe dọa tiềm tàng trước khi Putin xuất hiện. Đây là lý do khiến cho các biện pháp bảo vệ quanh Putin được nâng cấp ngay từ giai đoạn đầu nhiệm kỳ, mở đường cho hệ thống kiểm soát nhiều lớp cực kỳ nghiêm ngặt sau này. Đến ngày 18 tháng 8 năm 2000, Hội nghị thượng đỉnh của cộng đồng các nước độc lập được tổ chức tại thành phố Yalta của Ukraine với sự tham gia của 9 vị nguyên thủ từ các quốc gia thuộc Liên Xô trước đây, trong đó có Tổng thống Vladimir Putin. Chỉ vài ngày trước đó, nước Nga vừa chấn động bởi thảm kịch tàu ngầm Kursk bị chìm, khiến cho bầu không khí chính trường vốn đã căng thẳng nay càng thêm nặng nề. Theo tiết lộ của Leonid Dekart, lãnh đạo cơ quan an ninh Ukraine, thì họ đã nhận được thông tin tình báo từ nhiều nguồn nước ngoài về âm mưu ám sát Putin. Kết quả là 4 người Chechnya và vài nghi phạm liên quan đến khu vực Trung Đông đã bị bắt tại Crimea rồi bị trục xuất khỏi Ukraine trước khi kế hoạch được triển khai. Các cơ quan an ninh của Nga cũng được thông báo kịp thời để phối hợp phản ứng. Chỉ vài giờ sau, Putin đã rời khỏi Yalta và thay đổi lịch trình di chuyển, có thể là đề phòng nguy cơ. Tới tháng 1 năm 2002, Tổng thống Nga Vladimir Putin chuẩn bị thực hiện chuyến thăm chính thức đến thủ đô Baku của Azerbaijan nhằm củng cố quan hệ song phương và bàn về hợp tác năng lực khu vực. Nhưng lực lượng an ninh Azerbaijan và Tổng cục An ninh Liên bang Nga đã phát hiện một âm mưu ám sát quy mô lớn do các phần tử khủng bố Chechnya lên kế hoạch. Theo thông tin được công bố, nhóm này dự định đặt bom trên tuyến đường mà đoàn xe của Putin dự kiến di chuyển từ sân bay đến trung tâm Baku, với mục tiêu gây nổ ngay khi đoàn đi qua. Các nghi phạm đã bị bắt giữ chỉ vài ngày trước khi chuyến thăm diễn ra. Số lượng chất nổ thu giữ được cho là đủ để phá hủy toàn bộ đoàn xe hộ tống. Nhờ hành động ngăn chặn kịp thời ấy, nên chuyến công du của Putin vẫn diễn ra theo kế hoạch, nhưng với mức độ an ninh được nâng lên cao nhất. Vụ việc tiếp theo xảy ra vào ngày 28 tháng 11 năm 2002. Lực lượng an ninh Nga đã phát hiện một kế hoạch đánh bom nhắm vào đoàn xe của Tổng thống Putin khi ông di chuyển từ Điện Kremlin về nơi cư trú. Theo đó, khoảng 40 kg chất nổ đã được cài đặt trong 3 hộp kim loại, được đặt dưới một đường ống gần đường cao tốc Rublevo-Uspenskoye, tuyến đường thường được sử dụng bởi đoàn xe hộ tống nội bộ và đoàn xe chính phủ. Có thể thấy, âm mưu này được chuẩn bị kỹ lưỡng nhằm gây sát thương trực tiếp cho Putin và các quan chức cấp cao đi theo ông. Nhưng may mắn là Tổng cục An ninh Liên bang Nga đã nhận được tin tình báo trước khi kế hoạch bắt đầu, qua đó lập tức phong tỏa đoạn đường và chuyển đoàn xe theo lộ trình thay thế. Nhờ vậy mà âm mưu ám sát đã thất bại hoàn toàn và không có vụ nổ nào xảy ra. Một ngày sau, báo chí chính thức Nga gần như xóa mọi thông tin công khai về vụ việc, khiến cho chi tiết trở thành bí mật nhà nước. Tới ngày 12 tháng 10 năm 2003, cảnh sát Anh bắt giữ 2 nghi phạm người Nga, trong đó có một cựu sĩ quan FSB bị cáo buộc âm mưu ám sát Tổng thống Vladimir Putin bằng súng bắn tỉa trong chuyến công du nước ngoài, đặc biệt có khả năng rò rỉ thông tin lịch trình từ bên trong hệ thống tình báo Nga. Cụ thể, cựu nhân viên FSB là Alexander Litvinenko, người đã đào tẩu sang Anh 3 năm trước,
cáo buộc rằng có 2 người đang cố gắng lôi kéo những người Nga lưu vong vào âm mưu ám sát Tổng thống Putin. Do lo sợ có thể bị gài bẫy nên ông ta đã không tham gia mà báo ngay cho lực lượng chức năng. Sau đó, đơn vị cảnh sát chống khủng bố SO13 của Scotland Yard đã xác nhận việc bắt giữ và thẩm vấn 2 nghi phạm trong 5 ngày. Mặc dù không bị xét xử theo điều khoản khủng bố, nhưng họ đã được dẫn độ về Nga theo yêu cầu ngoại giao. Có thể thấy, trong thời gian đầu cầm quyền, ông Putin gặp rất nhiều vụ ám sát, nhưng đến giai đoạn sau thì tương đối ít, chỉ có vụ việc nổi bật vào ngày 27 tháng 2 năm 2012, ngay trước thềm cuộc bầu cử Tổng thống Nga. Khi ấy, Cơ quan an ninh Ukraine đã phối hợp cùng với Tổng cục An ninh Liên bang Nga để phá vỡ một âm mưu ám sát nhằm vào Putin tại thành phố Odessa. Vụ việc bắt đầu khi một vụ nổ bất ngờ xảy ra trong căn hộ, nơi các nghi phạm Chechnya chế tạo bom, khiến cho một đồng phạm tử vong tại chỗ. Sau khi bị thẩm vấn, các nghi phạm thừa nhận kế hoạch đặt chất nổ dọc theo tuyến đường đoàn xe của Putin khi ông dự kiến tới Ukraine sau cuộc bầu cử. Trong lúc khám xét hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều kg chất nổ mạnh, thiết bị kích nổ từ xa và bản đồ chi tiết các tuyến đường. Nhờ phát hiện sớm, âm mưu ám sát Putin đã bị vô hiệu hóa hoàn toàn và không gây ra thương vong. Nhưng đúng một thập niên sau, lại xảy ra một vụ việc khác. Vào tháng 5 năm 2022, tức là chỉ vài tháng sau khi nước Nga phát động chiến dịch quân sự, Giám đốc tình báo quân sự Ukraine là Kirilo Budanov đã tiết lộ trong một cuộc phỏng vấn rằng một âm mưu ám sát Tổng thống Vladimir Putin đã bị ngăn chặn. Theo đó, các phần tử từ vùng Bắc Caucasus đã đứng sau kế hoạch nhưng bị phát hiện và vô hiệu hóa trước khi tiếp cận được ông Putin. Thông tin cụ thể về địa điểm, phương thức và số nghi phạm không được tiết lộ và Nga hoàn toàn không xác nhận vụ việc. Tuy nhiên, một số hãng tin phương Tây nhận định đây là dấu hiệu cho thấy mức độ rủi ro an ninh cao quanh Putin trong giai đoạn đầu chiến tranh, khi mà căng thẳng nội bộ và mối đe dọa từ các nhóm cực đoan gia tăng đột biến. Tới rạng sáng ngày 3 tháng 5 năm 2023, máy bay không người lái mang chất nổ được triển khai nhằm tấn công Điện Kremlin ở Moscow, nơi đặt văn phòng làm việc chính thức của Tổng thống Vladimir Putin. Theo thông cáo của chính phủ Nga, các UAV đã bị hệ thống phòng không vô hiệu hóa ngay phía trên mái vòm của tòa nhà chính, mảnh vỡ rơi xuống khu vực sân trong nhưng không gây ra thương vong. Nga gọi đây là âm mưu ám sát do Kiev đứng sau và cáo buộc họ tấn công khủng bố, nhưng Ukraine ngay lập tức bác bỏ và cho rằng Nga có thể dàn dựng để biện minh cho leo thang chiến tranh. Vụ việc đã gây ra chấn động quốc tế, làm dấy lên lo ngại về khả năng leo thang xung đột và sự mong manh trong hệ thống an ninh của Moscow. Dù vậy, Tổng thống Putin vẫn bình yên vô sự và không có thay đổi gì về lịch trình làm việc. Vì sao Putin bất tử trong thế giới sát thủ? Hệ thống an ninh của Vladimir Putin là một trong những cơ chế bảo vệ nguyên thủ nghiêm ngặt nhất thế giới hiện nay, và chính điều này lý giải tại sao mọi âm mưu ám sát ông trong hơn 2 thập niên qua đều thất bại. Trọng tâm của hệ thống này là Cơ quan Bảo vệ Liên bang Nga, gọi tắt là FSO. Đây là lực lượng bảo vệ Tổng thống Nga có quy mô lên tới 50.000 người, với quyền hạn rộng lớn không chỉ giới hạn trong việc canh gác, mà còn bao gồm kiểm soát an ninh điện tử, phản gián và tình báo nội bộ. Hơn nữa, lực lượng này không chỉ bảo vệ Tổng thống tại các sự kiện công cộng, và còn kiểm soát cả việc vận chuyển thực phẩm, nguồn nước và môi trường sống của Putin, đảm bảo rằng không một yếu tố độc hại nào có thể lọt qua vòng bảo vệ này. Khác với mật vụ Mỹ, vốn chủ yếu tập trung vào an ninh vật lý, thì FSO còn vận hành mạng lưới tình báo riêng. Họ cũng phối hợp trực tiếp với các cơ quan khác là Tổng cục An ninh Liên bang Nga, tức là FSB, và Cơ quan Tình báo Quân đội Nga, tức là GRU, từ đó tạo nên một lớp chắn 3 lớp quanh Tổng thống Nga. Một yếu tố then chốt khác khiến cho các âm mưu ám sát khó thành công đó là chiến thuật thay đổi liên tục lộ trình và địa điểm xuất hiện của ông Putin. Hầu hết các chuyến đi công tác hoặc là sự kiện mà ông tham gia đều được thông báo muộn hoặc là sau khi ông đã rời địa điểm. Ngay cả khi sự kiện diễn ra trực tiếp, không ai chắc chắn Putin xuất hiện thật hay qua video. Điều đã từng xảy ra trong giai đoạn đại dịch Covid-19 khi nhiều cuộc họp được cho là sử dụng hình ảnh ghi sẵn hoặc là người đóng thế để đánh lạc hướng. Nhưng thay đổi vào phút chót về phương tiện di chuyển, từ xe hơi bọc thép Urus Senat cho đến trực thăng hoặc là chuyên cơ Ilyushin Il-96 khiến cho các âm mưu từ xa hầu như không thể tính toán chính xác thời điểm. Ngoài ra, sự kiểm soát tuyệt đối môi trường xung quanh Putin cũng là một điểm then chốt. Trước mỗi sự kiện, FSO sẽ tiến hành phong tỏa khu vực nhiều ngày, rà soát toàn bộ tòa nhà, kiểm tra chất nổ và lắp đặt thiết bị gây nhiễu sóng để vô hiệu hóa drone.
Ngay cả những yếu tố tưởng như nhỏ nhất như là hệ thống thông gió, cửa thoát hiểm hoặc là ống dẫn nước đều được niêm phong và kiểm tra nhiều lần. Các chuyên gia phân tích an ninh phương Tây nhận định rằng môi trường xung quanh Putin được khử trùng đến mức gần như tuyệt đối, biến mọi âm mưu ám sát bằng vũ khí nổ, súng bắn tỉa hoặc là hóa học trở nên vô nghĩa. Ngoài an ninh vật lý, Nga còn triển khai hệ thống an ninh mạng và kiểm soát thông tin cực kỳ nghiêm ngặt cho Tổng thống. Putin không sử dụng điện thoại thông minh, không email cá nhân và chỉ liên lạc qua mạng nội bộ mã hóa riêng được điều hành bởi FSO. Từ đó giúp giảm thiểu nguy cơ bị theo dõi tín hiệu và định vị trí. Hơn nữa, thông tin về lịch trình của ông chỉ được biết bởi một nhóm cực kỳ hạn chế và bất kỳ ai tiếp cận dữ liệu này đều chịu giám sát 24/7. Điều này khiến cho việc lên kế hoạch ám sát trở nên rất khó khăn vì kẻ tấn công không thể xác định chính xác khi nào và ở đâu Putin xuất hiện. Cuối cùng, vòng bảo vệ nhiều lớp bao quanh Putin tạo thành một pháo đài di động mà ít lãnh đạo nào trên thế giới có thể sánh được. Ngoài lực lượng FSO trực tiếp, còn có cảnh sát vũ trang, vệ binh quốc gia Nga và đơn vị phòng không chiến lược luôn trong trạng thái sẵn sàng. Mỗi khi Putin xuất hiện, vùng cấm bay tạm thời được thiết lập và hệ thống tên lửa phòng không S-400 hoặc là Pantsir S-1 được triển khai để phòng ngừa drone hoặc là tên lửa phòng không. Điều này khiến cho các âm mưu gần như không có cơ hội thành công khi các lớp phòng thủ được kích hoạt chỉ trong vài giây. Nỗi ám ảnh với các vụ ám sát. Vladimir Putin được biết đến với sự cẩn trọng và kín đáo đến mức cực đoan, biến chính bản thân mình trở thành một nhân vật bất khả tiếp cận. Ông hiếm khi xuất hiện công khai và thường chỉ tham gia các sự kiện được chuẩn bị kỹ lưỡng, thậm chí nhiều lần sử dụng hình ảnh tiền trạm hoặc là đoạn quay sẵn để đánh lạc hướng về thời gian và địa điểm thực sự của mình. Văn hóa bí mật này đi kèm với tâm lý không thể đoán trước được, từ nơi ở, lịch trình và thậm chí tình trạng sức khỏe của Putin luôn được giữ kín, khiến cho mọi đối thủ gần như không thể xác định được chính xác thời điểm hay là địa điểm ông xuất hiện. Tất cả đến từ nỗi ám ảnh ám sát của Vladimir Putin, bắt nguồn từ quá khứ làm điệp viên KGB trong thời chiến tranh lạnh, nơi ông được đào tạo để nhìn thế giới qua lăng kính âm mưu và phản âm mưu. Sự nghiệp tình báo khiến cho Putin phát triển khả năng nghi ngờ mọi thứ, luôn giả định rằng mọi người xung quanh, kể cả đồng minh, có thể trở mặt hoặc là mối đe dọa tiềm ẩn. Điều này đã hình thành tư duy bao vây, khiến cho ông luôn cảm thấy Nga và cá nhân ông bị kẻ thù rình rập. Kinh nghiệm thực tiễn càng củng cố nỗi ám ảnh đó. Từ chiến tranh Chechnya, các vụ khủng bố tại trường học Beslan và nhà hát Dubrovka cho tới hàng loạt âm mưu ám sát thất bại đầu thập niên 2000. Mỗi sự kiện đều trở thành bằng chứng sống trong mắt ông rằng kẻ thù luôn tìm cách hạ gục lãnh đạo Nga. Hơn nữa, sau khi phong trào mùa xuân Ả Rập bùng nổ, dẫn đến cái chết của Tổng thống Libya là Muammar Gaddafi vào năm 2011, ông Putin trở nên đặc biệt ám ảnh với hình ảnh các nhà lãnh đạo bị lật đổ và hành quyết, điều được truyền thông Nga nhiều lần nhắc lại để cảnh báo về âm mưu phương Tây. Xu hướng tích cách ly của Putin nổi bật trong những năm gần đây, nhất là kể từ đại dịch Covid-19. Hình ảnh ông ngồi họp cách xa 10 mét với nhà lãnh đạo nước ngoài hoặc là quan chức chính phủ Nga trở thành biểu tượng cho nỗi lo lắng tiềm ẩn về ám sát và đầu độc. Nhiều tờ báo phương Tây, trong đó có Washington Post cho rằng Putin kiểm tra sức khỏe của khách mời, yêu cầu cách ly kéo dài và xét nghiệm y tế trước mỗi cuộc gặp, phản ánh mức độ kiểm soát cực đoan đối với môi trường xung quanh mình. Điều này không chỉ là phản ứng cá nhân mà còn là ảnh hưởng sâu sắc đến cách mà Putin điều hành chính trị Nga. Sự cô lập vật lý đã dẫn tới cô lập thông tin, khiến cho ông này càng phụ thuộc vào một nhóm nhỏ cố vấn trung thành và xa rời thực tế xã hội. Các nhà phân tích nhận định, bong bóng quyền lực này tạo ra vòng phản hồi khép kín, nơi các quyết định lớn như là việc tấn công Ukraine vào năm 2022 được đưa ra mà thiếu tranh luận hoặc là phản biện thực chất. Ngoài ra, tâm lý bao vây và ám ảnh ám sát cũng trở thành công cụ chính trị. Điện Kremlin thường khai thác hình ảnh ông Putin là người bị săn đuổi để củng cố tinh thần dân tộc và hợp thức hóa chính sách an ninh hà khắc. Việc liên tục nhấn mạnh kẻ thù phương Tây và âm mưu đảo chính giúp chính quyền Nga tập trung quyền lực, từ đó biện minh cho việc đàn áp đối lập và kiểm soát truyền thông. Liệu Putin có ám sát các đối thủ? Trong suốt thời gian cầm quyền, Vladimir Putin và bộ máy an ninh Nga nhiều lần đã bị phương Tây cáo buộc đứng sau các chiến dịch ám sát nhắm vào đối thủ chính trị, điệp viên đào tẩu và nhân vật bất đồng chính kiến, cả trong và ngoài lãnh thổ. Điển hình nhất vào năm 2006 tại London, Alexander Litvinenko, một cựu nhân viên Tổng cục An ninh Liên bang Nga, đã bị đầu độc bằng polonium-210, một chất phóng xạ cực độc. Cuộc điều tra của Anh kết luận rằng
vụ việc gần như chắc chắn được thực hiện theo lệnh của quan chức cấp cao tại Nga và có sự chấp thuận của Putin. Một trường hợp khác gây chấn động quốc tế là vụ việc xảy ra vào năm 2018 tại Salisbury ở Anh. Theo đó, Sergei Skripal, cựu điệp viên của cơ quan tình báo quân đội Nga và con gái ông đã bị đầu độc bằng chất độc thần kinh Novichok. Chính phủ Anh đã cáo buộc hai sĩ quan cơ quan tình báo quân đội Nga đã thực hiện vụ tấn công này, dẫn đến cuộc khủng hoảng ngoại giao lớn giữa Nga và phương Tây với hàng loạt các lệnh trục xuất ngoại giao và trừng phạt. Ngay cả trong nội bộ Nga, nhiều nhân vật đối lập cũng trở thành mục tiêu bị ám sát hoặc là nghi ngờ đầu độc. Chẳng hạn như nhà báo điều tra Anna Politkovskaya, người chỉ trích gay gắt chiến tranh Chechnya, đã bị bắn chết tại Moscow vào năm 2006, hay nhà lãnh đạo đối lập Boris Nemtsov đã bị ám sát gần Điện Kremlin vào năm 2015, một vụ việc gây rúng động vì vị trí và mức độ bảo vệ cao quanh khu vực này. Đặc biệt, Alexei Navalny, nhân vật đối lập nổi bật nhất trong thập kỷ qua, cũng từng bị đầu độc bằng Novichok vào năm 2020. Có dấu vết cho thấy đơn vị đặc nhiệm của Tổng cục An ninh Liên bang Nga có liên quan trực tiếp đến vụ việc. Đến năm 2024, Alexei Navalny đã qua đời trong nhà tù, từ đó làm dấy lên câu hỏi về nguyên nhân thực sự của cái chết. Ngoài các vụ việc nổi tiếng, nhiều cái chết bí ẩn của các doanh nhân, cựu quan chức hoặc là nhà phê bình chính quyền Nga cũng được cho là có liên quan tới hoạt động ám sát có tổ chức. Đáng chú ý là các vụ tử vong hàng loạt của nhiều nhà tài phiệt Nga từ năm 2022, sau khi chiến tranh Ukraine bùng nổ. Có thể kể đến những cái tên như là Ravil Makhanov, chủ tịch tập đoàn dầu khí Lukoil, Vladislav Avayev, phó chủ tịch Gazprom Bank, Sergei Protosenya, phó chủ tịch Novatek, Alexander Subbotin, quản lý cấp cao tại Lukoil, Pavel Antop, tỷ phú ngành thực phẩm, hay là Leonid Schuman và Alexander Tiulakov, cả hai đều là quan chức của Gazprom. Mặc dù Điện Kremlin luôn bác bỏ mọi cáo buộc, nhưng giới phân tích nhận định rằng chiến thuật thanh trừng đã trở thành một phần trong bộ công cụ quyền lực của Putin, vừa để loại bỏ mối đe dọa tiềm ẩn, vừa gửi đi thông điệp răn đe đến những người còn lại trong giới tinh hoa Nga. Một trong những vụ việc gây chú ý nhất gần đây là vào ngày 23 tháng 8 năm 2023, chỉ 2 tháng sau cuộc binh biến ngắn ngủi chống lại Bộ Quốc phòng Nga, Yevgeny Prigozhin, nhà lãnh đạo nhóm lính đánh thuê Wagner đã tử vong sau vụ tai nạn máy bay. Cụ thể thì chiếc máy bay Embraer Legacy 600 đã chở Prigozhin phát nổ và rơi tại vùng Tver khi đang trên đường từ Moscow tới Saint Petersburg, khiến cho toàn bộ hành khách và phi hành đoàn thiệt mạng. Nhiều nguồn tin tình báo phương Tây và Ukraine nghi ngờ vụ việc là một vụ ám sát có chủ đích nhằm loại bỏ Prigozhin sau khi ông thách thức quyền lực của Điện Kremlin. Vì sao Putin sống một mình? Vào thập niên 80, Vladimir Putin, một sĩ quan trẻ của KGB, đã gặp Lyudmila Skrebneva, một nữ tiếp viên hàng không của Aeroflot, tại một buổi hòa nhạc tại thành phố Leningrad, nay là Saint Petersburg. Sau đó hai người đã kết hôn vào năm 1983. Họ có hai con gái là Maria, sinh năm 1985, và Katerina, sinh năm 1986. Trong thời gian Putin làm việc tại Đông Đức, Lyudmila đã sống cùng chồng và giữ vai trò nội trợ, chăm sóc gia đình. Còn khi Putin bước vào chính trường Nga thập niên 1990 thì bà làm giảng viên đại học. Và khi chồng bà trở thành tổng thống vào năm 2000, Lyudmila trở thành đệ nhất phu nhân, nhưng bà rất kín tiếng, ít khi xuất hiện trước công chúng và hiếm khi tham gia các sự kiện chính trị. Đến tháng 6 năm 2013, cặp đôi tuyên bố ly hôn sau gần 30 năm chung sống, với lý do không còn gặp nhau nhiều và quyết định sống chung của cả hai. Đây là lần đầu tiên một tổng thống Nga đương nhiệm công khai việc ly hôn. Sau đó, Lyudmila gần như biến mất hoàn toàn khỏi truyền thông và sau này tái hôn với doanh nhân Artur Ocheredny. Hiện hai người này đang sống tại châu Âu và sở hữu nhiều bất động sản tại Nga, Tây Ban Nha, Pháp cũng như Thụy Sĩ. Con gái lớn của Tổng thống Putin là Maria Vorontsova, sinh vào ngày 28 tháng 4 năm 1985. Cô được đào tạo chuyên ngành y khoa, tốt nghiệp Đại học Quốc gia Moscow và sau đó bảo vệ luận án tiến sĩ về nội tiết học. Maria hiện là bác sĩ và nhà nghiên cứu trong lĩnh vực y học nội tiết và di truyền học, từng tham gia các dự án quốc gia về chăm sóc sức khỏe trẻ em và phát triển y học chính xác tại Nga. Maria nổi tiếng kín đáo, gần như không xuất hiện công khai và tránh xa truyền thông quốc tế. Vào năm 2008, cô kết hôn với Judith Faison, một doanh nhân người Hà Lan và sinh sống tại đất nước Tây Âu.
Nhưng sau vụ bắn rơi máy bay MH17 khiến cho 298 người thiệt mạng, bao gồm 193 công dân Hà Lan, thì người dân nước này cực kỳ phẫn nộ với Tổng thống Putin. Vì vậy, Maria và chồng đã phải rời khỏi nơi đây để trở về Nga và hai người cũng ly dị sau một thời gian. Sau đó, Maria kết hôn với Yevgeny Nagorny, một quản lý tại công ty dầu khí Nga Novatek. Tuy nhiên, không có thêm thông tin nào về người đàn ông này cũng như hai người con của Maria. Trong khi người con gái nhỏ của Putin là Katerina Tikhonova sinh vào ngày 31 tháng 8 năm 1986. Khác với chị gái Maria hoạt động trong lĩnh vực y học, Katerina lựa chọn hướng khoa học công nghệ và quản lý sáng tạo. Cô tốt nghiệp Đại học Quốc gia Moscow ngành nghiên cứu Đông phương, sau đó bảo vệ luận án tiến sĩ về toán học ứng dụng và vật lý. Katerina nổi tiếng trong cộng đồng quốc tế không chỉ vì là con gái của Putin mà còn bởi sự nghiệp nghiên cứu khoa học và quản lý các dự án công nghệ cao tại Nga. Cô từng giữ vị trí Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Quốc gia về trí tuệ nhân tạo và kỹ thuật cao thuộc Đại học Moscow, đồng thời tham gia nhiều dự án đổi mới sáng tạo của chính phủ. Ngoài ra, Katerina còn là một vũ công chuyên nghiệp về thể loại rock and roll nhào lộn, từng đoạt giải trong các giải đấu quốc tế. Cuộc sống riêng của Katerina cũng được giữ bí mật như là chị gái. Cô từng kết hôn với Kirill Shamalov, con trai của Nikolai Shamalov, một nhà tài phiệt có quan hệ mật thiết với Điện Kremlin. Cuộc hôn nhân này đã giúp cho họ trở thành cặp đôi quyền lực nhất trong giới tài chính Nga. Nhưng sau đó hai người đã ly hôn và Katerina đi bước nữa với vũ công Igor Zelensky. Cặp đôi này sau đó có với nhau một người con gái. Điều thú vị là con rể của Putin lại có họ trùng với Tổng thống Ukraine là Volodymyr Zelensky. Quan trọng hơn, Putin luôn giữ bí mật tuyệt đối về danh tính và nơi ở của hai con gái, thậm chí chưa bao giờ nhắc tên của họ công khai. Cả hai sống và làm việc trong lĩnh vực khoa học và kinh doanh tại Nga, nhưng được bảo vệ nghiêm ngặt bởi FSO và lực lượng an ninh nội địa, nhất là sau khi phương Tây áp đặt lệnh trừng phạt vào năm 2022. Họ ít xuất hiện công khai, không dùng mạng xã hội dưới tên thật và di chuyển về hộ tống riêng và kiểm tra an ninh chặt chẽ. Về phần Putin, kể từ khi ly hôn thì ông không công khai bất kỳ mối quan hệ nào. Mặc dù có nhiều tin đồn liên quan đến việc vận động viên xinh đẹp Alina Kabeva, nhưng Điện Kremlin luôn phủ nhận hoặc là giữ im lặng. Việc không tiết lộ đời sống cá nhân giúp cho Tổng thống Putin tránh được các điểm yếu chính trị hoặc là đòn tấn công từ đối thủ. Sau nhiều âm mưu thất bại thì ông cũng lựa chọn lối sống cô lập tối đa để giảm nguy cơ bị ám sát. Putin thường trú tại các dinh thự biệt lập như là Novo Ogaryovo nằm ở ngoại ô Moscow hoặc là một biệt thự tại Sochi được bao quanh bởi vòng bảo vệ nhiều lớp của FSO, cách ly hoàn toàn khỏi dân thường. Đặc biệt, hình ảnh lãnh đạo cô độc nhưng kiên cường thường được Điện Kremlin khéo léo sử dụng để củng cố hình tượng người đàn ông mạnh mẽ, chỉ tập trung vào lợi ích quốc gia thay vì đời sống cá nhân, từ đó giúp cho Putin nhận được sự ủng hộ của người dân. So sánh một số hệ thống an ninh. Nhìn chung, hệ thống an ninh cá nhân của Vladimir Putin được đánh giá là phức tạp và khép kín bậc nhất thế giới, vượt trội về mức độ bí mật và phân rán so với hầu hết các nguyên thủ khác. Cùng với đó thì sự kín tiếng của ông, như là việc dùng xe hơi bọc thép bí mật, lịch trình không cố định hay là xuất hiện bất ngờ, cũng biến nhà lãnh đạo này trở thành mục tiêu gần như bất khả xâm phạm. Để so sánh, trong thời gian làm tổng thống thì Donald Trump được bảo vệ bởi cơ quan mật vụ Mỹ, một lực lượng chuyên nghiệp, hoạt động minh bạch và chịu giám sát công khai. An ninh của Trump tập trung vào bảo vệ thể chất và phòng ngừa khủng bố, nhưng ít nhấn mạnh vào yếu tố phản gián và bí mật cá nhân. Lịch trình của ông ta phần lớn được công bố công khai, tạo điều kiện cho các sự kiện vận động, nhưng cũng làm tăng nguy cơ an ninh. Điển hình là vụ việc tại Pennsylvania vào ngày 13 tháng 7 năm 2024, khi sát thủ Thomas Matthew Crook bắn trượt mục tiêu, cho nên ông Trump mới may mắn sống sót và chỉ bị thương ở bên tay phải. Còn ông Tập Cận Bình, Chủ tịch Trung Quốc, được bảo vệ chặt chẽ bởi Trung đoàn Cận vệ Trung ương và Bộ An ninh Quốc gia. Hệ thống này kết hợp bảo vệ vật lý với kiểm soát xã hội quy mô lớn, bao gồm giám sát điện tử, kiểm duyệt truyền thông và mạng lưới an ninh nội địa trải rộng. Tuy nhiên, so với Tổng thống Putin thì Chủ tịch Tập ít sử dụng chiến thuật di chuyển bí mật cực đoan mà dựa vào khả năng kiểm soát toàn diện lãnh thổ và sự hiện diện của lực lượng an ninh khắp nơi ông tới. Trong khi Kim Jong-un của Triều Tiên cũng vận hành một hệ thống an ninh nhiều tầng cực kỳ nghiêm ngặt, tương đồng với Putin về tính bí mật. Ông luôn di chuyển bằng đoàn tàu bọc thép riêng, có đội cận vệ chạy bộ hộ tống và thường kiểm tra kỹ lưỡng từng địa điểm trước khi xuất hiện.
Tuy nhiên khác với Nga, nơi tình báo trải rộng cả trong và ngoài nước, thì hệ thống của Triều Tiên tập trung gần như hoàn toàn vào việc kiểm soát nội bộ, với mối đe dọa chủ yếu đến từ đảo chính hoặc là phản kháng trong nước, hơn là từ các lực lượng bên ngoài. Và trên đây là lý do vì sao mọi âm mưu ám sát ông Putin đều thất bại. Nếu muốn chúng mình làm về đề tài nào tiếp theo, các bạn hãy để lại bình luận bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.